Em gái tôi mắc chứng trầm cảm sau sinh. Nó nổi điên đòi không muốn giữ đứa con. Em rể ông con quỳ xuống cầu xin tôi nhận nuôi. Tôi không đành lòng nên đồng ý. Nhưng chẳng bao lâu sau, em gái nhảy sông quyên sinh. Em rể đau khổ rồi bỏ đi nước ngoài. Tôi đành gửi cháu vào trường đại học Tây Hạ. Sau đó cho nó đi du học nước ngoài, rồi chuẩn bị nhà cửa và sính lễ khi nó kết hôn. Cho đến đêm trước ngày cưới của nó, tôi mới biết em gái năm đó giả chết. Tất cả chỉ để mưu chiếm gia sản của tôi. Tôi giận dữ đuổi cả ba người đi. Nhưng họ lại hợp sức dìm tôi xuống nước, khiến tôi mất. Khi mở mắt ra, tôi phát hiện mình đã sống lại, trở về ngày em gái phát điên đòi bỏ đứa bé. Đừng khóc nữa, phiền chết đi được. Đã hành tôi suốt 10 tháng trời. Bây giờ còn muốn làm phiền tôi nữa à? Cứ khóc mãi nhức hết cả đầu. Nhìn em gái đã giơ tay, chạm vào cổ non nớt của em bé. Vợ tôi đứng bên cạnh, mặt đầy bất nhẫn. Hình như muốn khuyên can em gái tôi. Nhưng tôi chỉ cười lạnh, ngăn lại. Sau đó, cứ việc làm chuyện cô muốn đi. Đỡ phải ngày ngày nghĩ ngợi lung tung, làm loạn cả nhà lên. Anh cả em không muốn sống nữa. Ngay cả nhà mẹ đẻ cũng không thương em, chồng em. Em sẽ ôm con. Hai mẹ con em cùng đi luôn. Như Yên, anh xin lỗi. Anh không nghĩ rằng em chưa sẵn sàng làm mẹ. Trầm cảm sau sinh của em nặng thế này. Anh nhất định sẽ đặt em lên hàng đầu. Em mới là bảo bối đầu tiên của anh. Em cứ yên tâm, anh sẽ dốc hết sức để chữa khỏi chứng trầm cảm của em. Còn về đứa bé, em rể tôi tốt nghiệp cấp 3, đang làm việc ở một xưởng điện tử. Còn em gái thì tốt nghiệp cao đẳng, đang làm thợ làm móng. Thu nhập hàng tháng của hai người cộng lại chưa đến 10 triệu. Tiêu xài hoang phí, nuôi sống bản thân còn khó. Huống chi là nuôi con. Anh cả, anh cũng thấy rồi đó. Như Yên bị trầm cảm sau sinh rất nặng. Tôi buộc phải đặt cô ấy lên hàng đầu, để đứa trẻ ở lại bên cạnh cô ấy. Tôi thật sự lo lắng Như Yên sẽ phát bệnh và làm ra chuyện dại dột. Anh cũng thấy đấy, tôi và vợ anh chưa có con. Chi bằng để đứa bé qua chỗ anh nuôi tạm. Những lời này, từng câu từng chữ, giống hệt như kiếp trước. Đây là cháu ruột của anh. Sau này nó cũng như con ruột. Khi trưởng thành, nó sẽ báo hiếu anh và chị dâu. Báo hiếu là nói cho hay, chứ hành hạ chúng tôi mới là thật. Vợ tôi sẽ nắm lấy tay tôi, ánh mắt đầy bối rối và căng thẳng. Cô ấy luôn cảm thấy tự trách vì không thể sinh con. Vì thế cô ấy sẵn lòng vì tôi nhận nuôi cháu và tự mình chăm sóc. Tình tiết hấp dẫn thế này, chắc chắn phải cùng người yêu xem. Đã thương xót như vậy, chắc chắn em gái sẽ không làm hại con mình. Trẻ con phải để cha mẹ ruột nuôi dưỡng. Dù có ai khác chăm sóc tốt đến đâu, trong lòng người ta cũng không chắc đã chấp nhận. Nói xong, tôi mặc kệ em rể ngăn cản, dắt vợ rời khỏi ngay lập tức. Em rể bị tôi nói cho đến mức đen mặt, nhưng tôi coi như không thấy. Về đến nhà, nhìn những vật dụng quen thuộc, tâm trí tôi cuối cùng cũng cảm thấy an yên. Vợ nắm lấy tay tôi, vẻ mặt không hiểu gì. Đã xảy ra chuyện gì à? Không có gì, chỉ là anh không muốn nuôi thứ không nên nuôi. Thực ra nhà có trẻ con cũng vui đấy. Em yêu à, anh yêu em không phải vì em có thể sinh con. Con cái là kết tinh của tình yêu, chứ không phải gánh nặng đạo đức. Nếu việc sinh nở gây hại cho sức khỏe của em, anh nhất quyết không cho em sinh. Em thôi đi, được rồi. Đợi anh xong việc, chúng ta sẽ đi du lịch, được không? Sau này chúng ta ít qua lại với gia đình họ. Lần này, em gái và em rể đừng hòng nhận được bất cứ sự giúp đỡ nào từ tôi. Không những vậy, tôi còn phải lấy lại tất cả những gì họ đã nợ tôi.
Về sau, tôi và vợ không bao giờ đến bệnh viện thăm em gái nữa. Em rể gọi điện cho tôi vài lần, nhưng tôi đều viện cớ rồi cúp máy. Cho đến khi nhận được cuộc gọi từ mẹ, tôi không khỏi cười mỉa. Xem ra em rể cuối cùng cũng không chịu nổi, đi mét với mẹ tôi rồi. Tiểu Trạch à, sao con không đến bệnh viện thăm em gái và cháu ngoại chứ? Con làm cậu kiểu gì vậy? Em gái con vừa mới sinh xong. Để vợ con đến đó chăm sóc em đi. Lúc bình thường chẳng nhớ gì đến, mà đến chuyện chăm sóc người khác lại nghĩ đến tôi và vợ. Mẹ tiếp tục nói. Mẹ à, Thanh Nhã sức khỏe không tốt. Đến đó chỉ làm phiền cô ấy thôi. Mẹ ở nhà cũng rảnh mà. Thì đến chăm sóc em đi. Cưới phải một người không biết đẻ, mà còn coi như bảo bối. Vậy con thuê bảo mẫu cho em gái con đi. Nhà nó khó khăn như vậy, sao con không biết nghĩ cho người ta chút nào? Trong lòng tôi thầm hỏi, chuyện nhà họ khó khăn là lỗi của tôi sao? Chẳng phải do mẹ tham xính lệ cao của nhà họ Thẩm, rồi mơ hồ gả em gái qua đó à? Đến khi gả qua mới biết, nhà họ Thẩm còn mượn tiền để trả xính lễ. Nghèo rất mồng tơi. Nhưng chuyện đã rồi, có hồi cũng muộn màng. Mẹ vẫn tiếp tục cầm giảm qua điện thoại. Con chẳng phải còn nhiều tiền tiết kiệm sao? Lần trước em gái đưa mẹ tiền, chính mẹ bảo là tiền mình còn xài không hết mà. Thì mẹ thuê bảo mẫu cho nó đi. Trước khi mẹ chuẩn bị nổi giận mắng, tôi đã cúp máy. Thay vì bỏ tiền thuê bảo mẫu cho nhà kia, chi bằng dùng số tiền đó lo cho vợ chồng tôi. Ít ra ném tiền xuống nước còn nghe được tiếng vang, chứ đổ vào đám người không đó, họ lại còn quay ra cắn tôi một cú. Tôi xử lý công việc sớm vài ngày, rồi đưa vợ bay thẳng đến Vân Nam. Cả hai đi chơi đến sát Tết, mới đành kết thúc chuyến du lịch để về nhà đón năm mới. Khi trở về nhà lần nữa, em gái tôi trông tiều tụy đi nhiều. Đứa cháu trai gầy gò, vàng vọt đến Thẩm Sách, được em rể bế trên tay, cứ khóc không ngừng. Quần áo và yếm của thằng bé đều bẩn thỉu, thái độ của mẹ lại cực kỳ niềm nở. Thậm chí còn tươi cười với vợ tôi. Trong bữa ăn, mẹ liên tục gắp thức ăn cho cô ấy. Chị dâu cả, cô ra rửa bát đi. Tôi có việc muốn nói với con trai lớn. Có gì thì nói thẳng luôn đi. Con với Thanh Nhã còn phải về thành phố gấp. Thật là lấy vợ rồi quên mẹ. Bảo mày rửa cái bát mà cũng không làm nổi. Thanh Nhã không sinh cho nhà ta được đứa con trai nào, chúng ta cũng chẳng trách. Nhưng Như Yên gặp khó khăn, các con không thể bỏ mặc, hai đứa cũng chẳng có con. Sau này chăm lo tuổi già còn phải trông vào Thẩm Sách. Theo mẹ thấy, chi bằng hôm nay mẹ làm chủ, cho thằng bé sang làm con nuôi của vợ chồng hai đứa nhé. Sau này mẹ mất, quan hệ anh em con cũng sẽ gần gũi hơn. Mẹ ở dưới suối vàng cũng yên lòng hơn. Chuyện có con là chuyện của con với Thanh Nhã, không cần mẹ phải làm chủ. Con vẫn nói thế này, ai sinh thì người đó nuôi. Mẹ thấy không chăm nổi thì cứ bảo nuôi giúp. Cưới Thanh Nhã, cô ấy chưa sinh được đứa con trai nào cho nhà chúng ta. Con nhất quyết sẽ không nhận nuôi đâu. Hai đứa thật sự không hiểu chuyện. Hai đứa muốn mẹ tức lên à? Con dâu à, con chưa từng làm mẹ. Không phải vì không còn cách nào khác, thì em cũng không nỡ gửi con ruột của mình đi đâu. Mẹ, Như Yên thay vì nghĩ lung tung, sao không tập trung nghĩ cách kiếm thêm tiền sữa cho con đi? Trước đây, anh cả thường xuyên đưa cho ông nội rất nhiều tiền, mà nhà mình cũng chẳng tiêu gì nhiều. Chỗ tiền đó chắc cũng phải tiết kiệm được kha khá. Giờ lấy ra dùng là vừa. Sắc mặt em gái tôi lập tức trắng bệch. Khi em vừa mang thai, tôi đã đưa không ít tiền, chỉ để em không gặp khó khăn khi sinh con.
Thế nhưng, mọi chuyện lại thành ra thế này. Trước sau tôi đã đưa cho em không ít tiền, chỉ để em không phải gặp khó khăn sau khi sinh con. Giờ em rằng số tiền đó đã sớm bị phung phí hết. Tôi cười, dẫn vợ rời đi. Thanh Nhã, cô là đứa con dâu đáng ghét. Xài tiền của con trai tôi để đi du lịch, giờ lại không muốn bỏ tiền nuôi cháu tôi. Hai đứa mày đúng là lòng lang dạ sói. Sau đó, mẹ tôi và em gái, em rể nhiều lần đến nhà tôi làm ầm lên. Thậm chí còn trực tiếp bỏ đứa trẻ trước cửa nhà tôi. Tôi phải báo cảnh sát một lần, đồng thời cảnh cáo rằng nếu còn tiếp tục, tôi sẽ cắt tiền chu cấp dưỡng lão của mẹ. Cuối cùng họ cũng sợ. Mẹ tôi đành phải rút tiền tiết kiệm của bà, đưa cho em gái để nuôi con. Bà còn phải dọn đến ở nhà em gái, vừa trông cháu vừa làm việc nhà. Thẩm Sách cứ thế lớn lên giữa những va vấp. Mới 8 tuổi, thằng bé đã phải đeo một cặp kính dày cộp. Vậy mà em gái tôi coi nó như báu vật, không cho phép bất kỳ ai nói Thẩm Sách không tốt dù chỉ một câu. Bà biết gì mà nói, sau này con tôi sẽ có khối tài sản để thừa kế. Thật là buồn cười. Giờ con phải sống nhờ tiền của mẹ. Mày để lại được cái gì cho con mày chứ? Hừ, cứ chờ mà xem. Con tôi là đứa số hưởng đấy. Sau này họ vẫn sống chỉ dựa vào tiền mẹ tôi.